choose compassion. For the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Thus I come to receive and maintain it within my sight and hearing. I vow to fathom that thus comes true without shanti. Sham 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 wei miao fa, bai jie wa jian an zao yu, wo jin jian wen de shou qi, yuan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shamini, all do not advise us Amitabha. 诸佛菩萨六祖是父上人，Shamini 各位上师是弥陀佛。ที่ฝากตาเป็นเธอลูกโตมาถึงที่ว่าไทยกับชิโก้มีวิธีชิดกันดีแล้วครับ Today is the 18th of November, 18th of November 2012. We are gathered in Rosemead to discuss the Varja Sutra. We are on slide 377. In the question and answer, I'm going through some of the discussion last week to give you some background to situate you. Basically, they ask about the fact that why are we talking on both sides of the mouth? We speak Dharma, and yet you say we're not speaking any Dharma at all. And it's too confusing. And the answer is that you should not be confused, because if you're referring to the mark and the substance, or the nature, you will, the mark of things should not be attached to the mark of things, and if you understand that, then you comprehend the true nature of things. And before you can get there and really understand, you have to go through the process of calling to contemplate and illuminate. Okay? That's the first Q&A. Second Q&A is that they ask more about requesting for more information about contemplation and illuminating, which is a very, very often misunderstood concept, contemplation. Okay? So we talked about contemplation last week. That is it's a natural process of meditation. Okay? And we brought up the concept of functioning like a bright and clean mirror that you only reflect. You don't add
tướng và cái thể. Cái tướng là tôi đơn giản, còn cái thể là tôi không đơn giản. Là cái thể mà của cái lời giảng đó thì ra không có gì. Thành có thể nói là tôi không giảng được. Okay? Đó là ý nghĩa của cái tướng với cái thể. Thì muốn hiểu cái đó, muốn hiểu tới được, thấy được cái thể đó, thấy được cái tướng đó, tướng chân thật đó, thì quý vị phải dùng cái cách gọi là cái pháp quán chiếu. Thì cái câu hỏi cái gì quán chiếu là sao? Thì quán là một cái danh từ, một cái pháp mà thông thường ít người hiểu được. Thành ra tuần trước mình giảng sơ về cái quán đó. Cái quán là cái chiếu này là giống như nếu mà quý vị mà tu thành cái pháp quán chiếu rồi thì quý vị trở thành giống như một cái gương nó vẹn toàn, perfect, viên mãn. Nó chỉ phản ảnh là thôi, nó không thêm không bớt gì. Cái còn quán chiếu. Now we are on slide 379. Giờ tới tấm 379. Okay. So the question is, continuing on that line of questioning, is that so all you have to do is illuminate and contemplate. I said, if that's simple, I think we get it now. And the answer is that no, you really can't get it yet. In order for you to truly understand it, it takes a lot of work and a long time. Thành ra cái câu hỏi tiếp theo đó, nói nếu mà giảng gì như vậy chỉ cần quán chiếu thì tôi hiểu tôi cần phải làm gì, cần là tôi hiểu rồi. Thì thầy nói không, quý vị chưa hiểu đâu. Tại vì không phải nói là quý vị hiểu được đâu, mà phải cần tu để hiểu được. Here's the quite I'm emphasizing, and I was talking to someone before the lecture, and I mentioned the same concept. That is, when we talk about contemplation and illumination, khi mình nói về quán chiếu, nói về cái hiểu, when we're talking about understanding Mahayana, nói về bàn về cái quý vị có thể hiểu được cái pháp đại thừa. I can tell you that none of you can understand Mahayana. Thầy mới thành thật nói quý vị, các vị không thể nào, chưa ai có thể hiểu được cái pháp đại thừa là cái gì. Anyone disagrees with me? Ai không đồng ý với thầy không? Please raise your hand. Do you think you understand Mahayana? I assure you, you can. You can only think and believe you understand Mahayana. That's the proof that you don't understand Mahayana yet. Nếu quý vị nghĩ quý vị hiểu cái pháp đại thừa rồi, quý vị chưa hiểu gì hết. Okay? Okay. I can look at all of you. I can tell you I don't see any of you who is able to understand Mahayana. Thầy có thể nhìn những cái người quý vị, okay, thì thầy có thể nói là chưa ai có thể hiểu được đại thừa. I was telling the other person, as far as I know, there are only 3 Vietnamese I know of who can potentially who can understand Mahayana. Nói cho thầy biết, thầy quen 3 người Việt Nam có thể hiểu được pháp đại thừa. And I don't get around. Okay? I don't go anywhere. I don't go to. I don't travel. And I only know the temple. I go to my place, where I go out to the temple and work. Basically, so I don't meet a lot of people. But all the people I've met through the last 20 years, I can tell you it's only 3 Vietnamese I know of who can understand Mahayana. Thầy nói cho quý vị biết. Can you translate for Ruching, please? I can tell you of all the last 20 years of practice, all the Vietnamese I met, I can tell you I can count 3 who can understand Mahayana. Okay. It's not that easy. It takes a lot of work. Phải tu dễ sợ, phải hiểu không? Không phải nói đâu. It's not something that you like another student used to come here and brought a lot of books. He
He brings a lot of books and he reads books constantly. You cannot understand Mahayana from reading books. Thầy nói cái gì nghe, chứ có cái ông học trò tới đây là ông chuyên môn cầm sách tới đây xem sách tới chùa, đọc rất thích đọc sách, đọc rất nhiều sách. Thầy nói cái gì nghe, cái gì không thể nào hiểu được đại thừa nếu mà đọc sách, từ đọc sách ra. You can't. Okay? You have to cultivate. Quý vị phải tu. You have to meditate. Quý vị phải thiền. This is why we teach meditation. This is why we spend so much time, so much efforts training you to meditate. Bởi vậy, mấy năm vừa rồi, chúng tôi bỏ rất nhiều thời giờ, rất nhiều cái tâm huyết để mà truyền cái pháp, hướng dẫn cái việc để mà tu luyện, để mà thiền, để mà niệm Phật. So we taught you how to meditate, how to do chant, how to recite sutras, how to recite the Buddha's name. Dạy cái gì cách thiền, cách tụng kinh, cách niệm Phật, cách lạy Phật. Okay, all those things you need to do before you're able to understand, truly understand Mahayana. Okay, and I finished on slide 379 by saying that if you don't, you simply look at how difficult for the addicted to get rid of the addiction, meaning that people do not realize they're addicted to thinking. Thầy trong cái tấm 379 thầy mới nói tiếp, thầy nói là cái gì muốn bằng cớ thì bạn thì thấy là cái người mình nghiện thuốc rượu khó mà bỏ nghiện, bỏ rượu, bỏ cần sa. Tại sao? Tại họ đa số những người giống như đa số những người như quý vị đó là không thể nào bỏ được cái suy nghĩ, bởi vì quý vị không thể nào hiểu được đại thừa. This is to say that as long you're addicted to thinking, if you are proud of your analytical skills, you're proud of your knowledge, then you don't understand Mahayana. Nói cách khác, nếu như quý vị rất hãnh diện về cái hiểu biết của quý vị, I don't care whoever you are, you say I know, I understand. Okay? Then you don't understand Mahayana. Because you're still thinking. Tại vì quý vị vẫn còn suy nghĩ. Cái việc những người mà nói là tôi hiểu về đại thừa, tôi hiểu về Phật giáo, thì những người đó chưa hiểu. Người ta vẫn kẹt vào cái suy nghĩ. Chỉ chừng nào cái vị hoàn toàn ngưng lại cái suy nghĩ mới có thể hiểu được cái Phật giáo đại thừa. You have to stop thinking before you can understand Mahayana. Is it clear? It's not about intellectual reasoning here. It's about you being able to say, I have no thoughts. Cái này không phải để cái chuyện mà quý vị có thể ngồi đó mà suy luận hay là bàn tán hay là cái lý với nhau. Mà cái này thực sự quý vị nói là trong tâm của tôi bây giờ hoàn toàn không có một cái tư tưởng nào cả hết. Thì quý vị mới có thể đi bằng cái đại thừa. Questions about this? The flip side of it, the people who cannot stop thinking actually are addicted to thinking. Ngược lại, những người mà không ngừng lại cái tư tưởng mình được là cái người đang bị nghiện, đang bị giống như nghiện thuốc vậy đó, nghiện suy nghĩ. I will tell you the telltale sign of your confusions. Thầy nói quý vị nghe, cái bằng cớ, bằng chứng mà rõ ràng nhất về cái sự mê muội quý vị là sao? You believe that you are right. Quý vị tin là quý vị đúng. And I believe that's the case. Rồi thì
听得懂吗？如果是你在你坐在这边，如果是你想我对他做，好不好？你有这种的思想，你就是有还是有无明。听得懂吗？清楚不清楚？似懂非懂。什么？似懂非懂。似懂未懂。对，觉得懂又觉得不懂，似懂非懂。I can't tell you how often I tell you this to I explained this so far that this past year. Năm vừa rồi thì nhắc cái này nhắc luôn như tới hoài mà hình như không ai để ý chuyện này. I did the past year we went through another turmoil and looked at all of you and said, if you really believe you're right, especially in the master, your master is wrong, you're confused. That's a good one. Năm vừa rồi thầy nhấn mạnh, thầy nói một cái điểm để ý rồi thầy nói rất nhiều lần, 7-8 lần thầy nói nếu cái gì nghĩ cái gì đúng mà thầy là sai, là cái gì đang bị mê muội. Okay? That's the sickness of ordinary people. Cái người phàm phu nó bị cái bệnh đó, nghĩ cái bệnh mà người ta sai. Ordinary people believe that they are right and truly believe that the others are wrong. That's ignorance. That's confusion. Okay? Questions? Yes? First of all, your screen went out. Can you move the mouse and see if it comes back? That's weird. I think it'll... Is it back on? It's tracing a path where only your mouse is. But it's nothing showing up? Underneath. The memory needs to be refreshed. What? Issues? Yeah, the USB probably needs to be refreshed. I'm on now. Oh, I don't need it. I can keep on. I can spend the next hour and a half scolding you. Yeah. no, I have a lot to say. Well, if it makes you feel better, go for it. Yeah. That's a good one. So I also had a question too. I can't emphasize enough. This really bothers me. I don't know when you're gonna get it. I'm telling you, if you have this thought that you are right and someone else is wrong, you are confused. Thầy nhắc cái gì cái chuyện này, thầy nói nữa là năm rồi, nhất định không ai để ý cái này. Thầy nói là nếu cái gì nghĩ là cái bị đúng, người ta sai, là cái bị đang bị mê muội, cái bị đang bị vô minh. Cut it out. Stop it. Don't go there. Say, I'm not going there. Okay? Is it clear? When you see you are being right, someone else is wrong, you are lost. You are a lost soul. I have no sympathy for you. Okay? Is it clear? Amy? How often? Does anyone disagree with me on that? Can we talk about this? Will you please disagree with me? Yes, Johnny. In Buddhism, doesn't it teach it's not important to judge right or wrong because everything just works as all the pills together? Like, if, for example, my father did something that damaged my thoughts, Buddhism teaches to understand, for me to understand, that's not his problem, it's how I perceive it, right? So, That's right. So That's there's right. nothing to say it's right or wrong, right? That's right. Okay, thank you. It's not helpful to look at people's mistakes, to see they're wrong. When you see people's wrong, then you say to yourself, I'm right, because I can see people are wrong, therefore I'm right. That's what happens when you look at people's faults.
When you see people's faults, naturally you say, ha! There she goes again. And therefore you're right. You see, what's implied is that when you look at people's fault is that you are right. And they're wrong. So the point is It's a that fallacy of looking at people's faults. so stop doing it is the Yeah. solution. Yeah. I'm not saying you must ignore people's faults. For example, a dog that has been bathed for months. Of course, you walk by and say, oh, you can know right away. Okay. When I talk about looking at people's faults, meaning you digging at people's faults. Is it clear? Khi thầy nói đừng có nhìn lỗi người khác, không có nghĩa là quý vị thành câm thành điếc. Mình chỉ nói là đương nhiên là mình thấy người ta mình hiểu, mình sao mình không hiểu được. Nhưng điều khi mình nói mình đừng nhìn lỗi người ta, có nghĩa là mình không nên đào tìm tòi cái lỗi của người khác. Do not dig into people's faults. Do not talk about it. Do not think about it. Đừng có nghĩ, đừng có suy nghĩ, đừng có tìm tòi, đừng có đào, đừng có điều tra cái lỗi người khác. Do not investigate people's faults. It's an act of confusion. Cái đó là một cái hành động của người mê muội. You only get into trouble. Is it clear? Of course, people have wrongs, but it's not up to. It's none of our business. Thinking, the premise is that when you keep on thinking about people's faults, then you actually are telling yourself that you are right. That's what implied in that process. Okay? That's how stupid you are. Nhắc cái gì lại cho rõ ràng. Nếu như quý vị cứ nhìn tới lỗi người ta, bàn tới lỗi người ta, suy nghĩ tới lỗi người ta, ok, điều tra cái lỗi người ta, thì trong cái phạm vi đó thì tự động quý vị thấy là mình đúng, là cái hành động của một người hoàn toàn nên. Kim Điền is thinking, she disagrees, but she doesn't know how to express her disagreement. Con chị hiểu được đâu, chị nhớ như vậy thôi, không đừng có làm, thì như vậy mình không bị kẹt vào cái vòng, không bị sai lầm, đánh cái lề trước này. Chưa hiểu được đâu, quý vị chưa hiểu nổi đâu. I'm telling you, you cannot possibly understand this. Okay, you cannot understand it. All I'm trying to tell you is to say, stay away from it. Don't go there. You're going to get into trouble. That's all I'm saying. Is that clear? I want you to write it down. Nói cho rõ ràng, con biết là quý vị không thể nào hiểu được ý của thầy đâu. Ok? Mà cái ý thầy nói ngày hôm nay là nhắc cái gì là cái chỗ đó, cái vị đến đó sẽ bị xa đây, đừng có tới đó, né nó thôi là đủ rồi. Ngày nào đó sẽ hiểu. Nếu quý vị vào đó, quý vị sẽ bị xa đây, sẽ bị kẹt, thoát không được đâu. Yes. I was wondering, is it almost built into the nature of the ego to do this? I mean, is it maybe even like a survival kind of mechanism, or like you pointed out that even if you have the thought, oh, I might be wrong about this, or maybe, you know, then it's still like, I am right that I might be wrong. There's always that, I am right. I mean, is it, that's all, I'm wondering, is it kind of like unavoidable, like you can't, until you get rid of the ego, it's just a feature of the ego? No, you're reading far much into it, and I'm trying to tell you. What I'm trying to tell you is very, very simple. If you find yourself criticizing, looking, evaluating, analyzing, investigating people's wrong, people's mistakes, stop. That's all I'm saying. It's a waste of time. That's all you need to know right now. To elaborate more is too confusing for you because there's no way for you to understand. I'm trying to tell you, for example, do not take drugs, basically. That's what this is about. Do not take drugs. Because if you do, it's very difficult to get out. You lose your life. You could lose your life. Is it clear? That's
That's all it's meant to say. I'm doing you a favor. Do not take drugs. Do not go there. Is it clear? Cái này câu hỏi là như vậy, là câu hỏi nó hơi có phần lý thuyết, để thầy không thể dịch được, tại vì thầy hiểu cái lời nói nó đi trận vấn đề. Thế ý thầy trong cái tấm 379 này, thầy nói là giống như là thầy, ví dụ thầy nói cái vị là quý vị không nên điều tra cái lộ người khác, không nên bàn cái lộ người khác, không nên soi mói cái lộ người khác, tại vì quý vị làm như vậy nó không khác gì là quý vị sẽ bị kẹt. Quý vị làm gì trước sau cũng sẽ bị kẹt. Ok, mà cái này không khác gì, giống như đừng nghĩ nhiều hơn, cái chuyện rất giản dị. Ý của thầy ngày hôm nay muốn nói là quý vị không nên làm như vậy, tại vì không khác gì là thầy cảnh cáo cho quý vị biết là không nên phi xì ke, không nên hút cần sa, tại vì hút cần sa như vậy sẽ bị nhiều sau khó thoát. Thì cái ý ngày hôm nay cũng chỉ chừng nữa thôi, là đừng có nên nhìn cái lỗi người ta, đừng có bàn tán soi mói cái lỗi người ta, đừng có điều tra lỗi người ta. Cái đó là cái gì sẽ không khác gì sẽ bị kẹt, trước sau sẽ bị kẹt rất nặng. Yes. I'm a little confused when I think of people who murdered, who steal, Yes. who hurt others. Yes. As far as what I read, it seems like in Buddhism, true Buddhists shouldn't be judging even those, because they are just doing it for their own reasons and no suffering. Right. So should the true Buddhists embrace them, or what do we do? Is it wrong to judge them that it's right or wrong, and they are moral? Yeah, it's it's their people, it's their lives. It's none of our business. Simple as that. It's none of our business. Yeah, it's none of our business. Don't try to help. At your state, don't try to help. But if the mother comes to you as your monk, they try to seek for help, you help. That's why I get into trouble because of this type of questions. People criticize me constantly. They say, "What kind of monk are you?" Because I say, "No, I don't try to help." But in the Buddhist text, it says you're supposed. You're supposed to help, but my Same approach as is you. different. My approach is different. I don't try to help. What if they ask you help? I say, "You're not serious. You don't want to ask for help from me. You go somewhere else." What if they are serious? You are serious? I say, "Go to somewhere else." I'm serious too. Oh, you just want to walk away? Yeah, I encourage you to go to a better place. Is it clear? It's more confusing. Because I would not make a mistake of thinking I'm right. Because if I say, they come to me, they ask, think about this is very subtle. They come to me and say, "Help me." I say, "No, I can't." Well, yesterday you said you did something that you felt ashamed. You know, people might judge you. That Only one thing? I do a lot of things that I'm not proud of. Right. I mean, stealing life is further than that, but like, if somebody did that and then started to realize it was horrible, Yeah. in Buddhism it says, you know, you did something in the past that resulted in such actions. Right. Karma. Right. What if the person realized the mistake and tried to seek for help, and you say it was I say, "I don't help. It's none of my business. You have to convince me you're for real before I'm willing to help. I don't live my life trying to help people because I'm no bodhisattva. I'm just struggling. I'm just surviving, trying to survive like the rest of you." Okay? So, I don't know. I'm not sure. That's why I'm telling you I can't help you. Okay? But Bodhisattva But- will help? Or the bodhisattva, you should find better help because you should go to people who are more competent for help. Don't waste your time on me. Okay? So, I don't feel, I feel this is the reason I will explain to you, and I get a lot of criticism over this because people say that, "What kind of monk are you? I thought you were supposed to have ideals and try to help others." And I say, I'm not there. Yes, we have ideals in our profession, in our lifestyle, but I don't believe in helping before you're ready to help. Well, the ultimate goal is Buddhist. Yes,
Once That's you what are I having want. enough wisdom, then you should help. Oh, you mean like But not before. That's what I'm trying to tell my students. Don't try to help before you're ready. Because you're really not helping. Okay? It has to be the case when your teacher says, go and help. That's when you can help. Otherwise, shut up. Is it clear? now I understand. Because this is a mistake of most people. They say, I want to help. Yeah, it's nice to want to help. You're good-hearted. That's good. But better learn how to help first before you help. I'm not saying you should not have this thought of, yeah, you should want to help. It's normal. It's a good thing to have. If for you to act on it, I say it's premature. I'm very conservative. I would wait until my master, my teacher says, now you may help. Because he knows more than I do. So my teacher hasn't told me I could help yet, so I said, I can't. What are you going to say? It's not my problem. You see how right I am? Because until my teacher says you can help, it's not my problem. Có người hỏi thầy cái này là cái mà người ta hỏi thầy nhiều lắm. Rồi như người trách thầy cái chuyện này, người ta hỏi tại sao thầy người ta tới cầu cứu thầy không giúp, người ta tới cầu cứu thầy nói thầy giúp cũng được. Tại sao như vậy? Tại sao thầy ích kỷ như vậy? Thầy nói thầy ích kỷ là tại vì thầy đâu có giúp được đâu. Tại vì thường thường cái người ta đòi giúp là tại người ta đòi giúp trước khi ta đủ khả năng mà giúp. Cho nên quý vị nghe cho rõ, nghe chưa? Thầy không nói là quý vị không được giúp. Quý vị thầy chỉ nói là cái tư tưởng muốn giúp người ta là cái chuyện tốt, cái tư tưởng tốt. Nhưng điều trước khi giúp người ta, trước khi mình hành động muốn giúp người ta thì phải biết rõ ràng mình có sức, mình có đủ sức, có trí huệ giúp người ta không phải đã mới giúp, rồi không thôi đừng có giúp, khoan giúp cái đó. Mình chỉ giúp khi nào mình có sức giúp, có đủ cái cách, đủ cái hiểu biết, cái trí huệ giúp người khác thì mình mới giúp. Còn nhiều khi mình chưa hiểu, chưa biết, chưa có trí tuệ và đòi giúp người khác, nhiều khi mình hại người ta mình không biết. Ok? Đối với thầy, ý thầy là như vậy. Thầy muốn nói cái gì cá nhân thầy không ai muốn giúp được quý vị, cuộc đời quý vị tự lo đấy. Cá nhân thầy chủ trương là không giúp cho tới khi mình có đủ trí huệ mới giúp được. Mà khi nào mình biết có đủ trí huệ hả, em thì mình biết mình đủ trí huệ khi ông thầy mình nói này con giúp được rồi đó. Thành ra giờ người ta tới ta hỏi thầy giúp cho con thì nói thầy trả lời ngay thầy giúp con không được đâu. Tại sao như vậy? Tại vì ông thầy chưa nói thầy có quyền đi giúp người khác. Ông sư phụ ông bắt mình đi giúp người khác, mình đi giúp cái con, ông chưa bắt mình tội mình giúp gì cho mình, đúng không? Ok, mà cái này chắc chắn là thầy đúng. Yes. So walking away is like good thing if I'm not ready. But No, I'm not walking away, son. like If people come to me and they say, Master, help me, I say, I can't. They say, really, you should help me, I say, I can't. Okay? If you really want help, you go to, CTT something. but Okay? Because that's where I think you can get help. Okay? but you shouldn't still judge if he did something wrong or right. No, I don't judge people. It's not like this. Yeah. I'm trying to think how to say this. So, Just lay it on me. jeez, if you can use your discriminating mind for for looking at yourself and just seeing what problems and faults you have. Right. That's what we meditate on is. No? You meditate on your own fault. Right, you You meditate don't on your own you faults. don't look at her fault. No, that's what Her I'm fault saying. is her problem. But- Looking at her fault will make you afflicted. You know Right. why? Fundamentally, if you look at her fault, you become afflicted because of her fault. Right. That's why you don't look at her. So I'm saying that you can use that part of your, I don't know, thinking. Let's not add to the misery of the world. Okay?
is miserable enough that they have faults. Does not get afflicted over someone else's faults. You agree with that? Okay. In principle, does it make sense? Tại sao mình không nên nhìn lỗi người khác? Cái lỗi người khác là tại khi mình càng nhìn lỗi người ta mình càng bị phiền não. Thì đại khái là người ta có lỗi, người ta đủ phiền não rồi. Tại sao mình tạo trên cái phiền não cho cái thế giới này làm cái gì? Ok?同意不同意入境？同意不同意？ Explain this to her. Explain to her. If she's wrong, it's her affliction, not your affliction. If you keep on looking and complaining about her faults, then you become afflicted. That's all you do to yourself. 同意不同意? It's not your problem. If she's afflicted, if she's wrong, it's her problem. It's not yours. 不过他会经常打扰到，使得我们那个烦恼重重。 I said, go away. I'm not talking to you. 也很想给他过去，也很想给他放下，不过暂时还没做到。对。 You keep at it. Again, you know, you keep at it and say, okay, back, don't come near me. 对。现在我正向这一方面去努力。You first learn not to engage. Eventually, then they don't affect you anymore. Okay? You cannot engage until you are no longer afflicted by this. Then you can engage. Because if you get close, if you keep on talking to them, you only get afflicted. Then it's not worth it. Okay? It's your stupidity to allow them to afflict you. Yes. So is it also unhealthy to think if I was right or wrong myself? You don't have to think. You know you're always right. That's granted. That's given. You're always right. You're always right. Well, you do something in the past, you later realize it was silly. But that doesn't count. So, some people are self-judgmental and self-criticizing. No. What you do is you look at your own faults. This is very important in Mahayana. You look at your own faults. The first thing to do is don't look at people's faults. Don't think about it. Don't talk about it. Don't analyze it. Don't investigate it. Is it clear? If daddy is wrong, it's his problem, not yours. It's easier said than done. Yeah, but that's when you stop first. The first line of defense, you stop. You don't go there. You say, okay, I'm not going to look at his faults. Period. I don't care who you are. I don't look at your faults. Well, if you realize your faults, wouldn't it be better if you distinguish the faults is coming from not yourself? It's usually not yourself. It's No. because you don't know, right? So what I'm describing to you is the process of, first of all, refraining from looking at people's faults. It's a very, very strong tendency, strong habit, energy that you look at people's faults because you pride yourself on being able to dissect and spot people's faults very quickly. Am I correct? I'm very good at it. Okay? Agree? The worldly people thrive on that. They love to look at others' faults. And cultivators just do just the exact opposite. We stop. You see, we don't do that. Because it's self-defeating. You cannot win when you do it. You only lose. And people in the world don't know. But you do know. That's why you don't do it. Why? Because it's addictive. You can't stop. You can't stop.
quan trọng là cái nhìn đừng nhìn lỗi người ta, tại cái nhìn lỗi người ta là cái thói quen mà rất là khó bỏ, như bị nghiện, như cơn nghiện bỏ không được. Nhưng người thế gian thích nhìn lỗi người ta, thích soi mói, thích phân tích cái lỗi. That's what you do. You stop. You don't go there. Okay? But you look at your own faults. You don't look at people's faults. You say, oh my goodness, I ate too much today. What happened? That's what you do. What happened to me? What made me eat so much? And you look at it. I ate too much. Eventually you see why. And you sever the cause of that behavior. That's the purpose of looking at your own faults. So that you see the cause that put you there. How you got there. Okay? That's being constructive. You look at people's fault, you're being destructive. Okay? When you look at your own fault, you stop yourself from destroying yourself. That's your being constructive. You see a big difference? It's because you don't realize that you have faults, that's why you keep on committing the same mistakes over and over again and destroy yourself, make yourself suffer. Is that clear? It's a destructive behavior. So by looking at your own faults and not complaining about other people's faults, okay, you are being constructive. You're not destroying anyone, and you're preventing yourself from destroying your own self. Is it clear? It's so fundamental, and yet people don't understand. Tell me if you read anything like this, or what I just said, anywhere in the books that you read from college, from high school, from the bookstores. No. It's so fundamental. And yet you don't even know. And you think you're so smart. You engage in destructive behavior, you are in self-destruct mode, and you don't even know. Isn't it sad? And when I think about it, I feel like crying. But I see too often that my tears have dried up. Thì cái này cái quan trọng cái mình nghe. Mình nhìn lỗi người ta, mình bị gì nào, mình đang trong cái hành động hủy diệt, soi mói cái xấu người ta để mà chà đạp người ta, để cái ngã mình nó lớn. Đó là một cái hành động nó hủy diệt, chứ không xây dựng. Còn khi quý vị nhìn lỗi, cứ tự nhìn lỗi của mình, có cái tinh thần xây dựng trong. Tại sao? Nếu mình cứ nhìn lỗi mình hoài, tự nhiên một ngày đó mình thấy được cái nguyên nhân tại sao mình cứ làm những cái lỗi như vậy. Tức có nghĩa là mình thấy được cái cơ hội để mình ngưng tự hại. Thì đó là một hành động có tinh thần xây dựng. Đây là cái căn bản của cái cuộc sống. Và quý vị nghĩ đi coi, có sách là giảng cái gì? Có ai đọc sách ở trong đại học hay là trung học hay là cao học mà giảng về cái phần này không? Cái này là cái căn bản nhất của cái cuộc sống. Ai cũng đi ngược lại cái đó. Dễ sợ không? Đọc biết bao nhiêu sách rồi, đọc ở trong ngàn cuốn sách rồi, không có chỗ nào nó dạy như vậy. I read thousands of books already, and I've yet to see this fundamental part of life.
Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes? Alright. Slide 380. Tiếp tục 380. So, if it is that simple, how do I do it? Okay. Now we give you the details on how to go about it. Nói là nói thôi, bây giờ cái gì biết có những cái khía cạnh cái gì phải cần làm mới tới được đó. Okay. How do you get there? Number one, become aware of your improper thoughts. Thứ nhất là phải ý thức được những cái tư tưởng tầm bậy của mình. For example, if you're a parent and you see that your child has behaved improperly, you say, no, you should not behave like that. You're actually pointing out to him or her the nature of his thoughts are improper. That's your job. Okay? Con cái mình con nó có cái hành động sai, mình phải chỉ nó này nó là con là như vậy là sai, là mình chỉ nó là có những cái tư tưởng nó không đạt được, nó bất chánh. Is it clear? Okay. Then you tell them, okay, you should have good thoughts. You should have the proper behavior. Xong cái gì là cái gì phải chỉ làm những chuyện tốt thôi, những cái tư tưởng tốt, nuôi dưỡng những tư tưởng tốt. Okay, give an example. Evil thoughts are, we just talked about it for last hour, is destructive thoughts. Do we agree on that? Mình mới nói cả 1 tiếng đồng hồ rồi. Cái tư tưởng tà ác là gì? Cái tư tưởng nó có tinh thần hủy hoại và tư tưởng ác. Tư tưởng thiện là gì? What are good thoughts? Are constructive thoughts. Tư tưởng thiện là tư tưởng nó có cái tinh thần xây dựng ở trong. Is that clear? We have to start out by being able to discern very clearly between good and bad. Bắt đầu ra phải biết rõ ràng cái nào đúng, cái nào sai. You cannot say that it's okay, you know, it's okay because it's okay to steal because I contributed towards it anyway. Or it's okay to steal because it's okay. What's a big deal? Okay. You have to be clear that there are things you don't do. There's this evil, destructive behavior like stealing, like lying, like criticizing others. That's destructive behavior. You stop from doing that. I don't care if they're wrong. It doesn't matter. You don't say you're so wrong. You know that you're disgusting. I thought you were above that. None of your damn business. Okay. When I hear people like that, I say, "You're so stupid. It's not worth my time." Is it clear? You understand that? You don't argue. You don't say no, you're wrong. You just say it's not worth my time. You still don't get it. You don't get into fight. You don't say I think you're wrong, or you argue with them and say how could you, or I prove to you you're wrong. No. You say look at these people. They're confused. What's the point? What's the point? Okay. And then, once you are able to discern clearly and refrain from doing evil, refrain from destructive behavior, and only engage in constructive behavior, then you are able to take the next step. Less attachment, neither good or bad. Thì sau khi quý vị
bước đầu quý vị phải ngừng làm, có những hành động, có những tư tưởng mà phá hoại. Xong rồi tiếp tục bước thứ nhì là phải có những cái tư tưởng mà xây dựng thôi, có những hành động xây dựng thôi, để quý vị mới có thể tới cái trình độ thứ ba là không có chấp vào vừa xây dựng hoặc vừa phá hoại. I tell you this, many people, very smart people, who read this and say, let me skip it. Why do I go from 0 to number 3 right away? I don't have to worry about the bad. I simplify. Let's take a shortcut. It doesn't work like that. You have to go through the grind. Okay? You have to start with stop evil. Then you do good. Then, only then can you are in a position to not be attached to neither good or bad. It's just like so many people that come to my meditation class, and so they say, if walking is meditation, if lying is meditation, going to the market is meditation, why do I bother sitting cross-legged for? Giống như có những người tới học thiền, thầy nói là thầy nói là đi bộ cũng là thiền, nằm cũng là thiền, đứng cũng là thiền, thì tại sao đi chợ cũng là thiền, tại sao thầy dạy tụi con ngồi thiền làm cái gì, tọa thiền làm cái gì? Okay, you have to start with sitting meditation before you can get the state of walking is meditation, lying is meditation. You have to get there. Can't take shortcuts. Phải đi từ từ mới tới được, cái này nào đi đường tắt được. Okay? Why are you in a position then to be attached to neither good or bad? Because then you realize that opposites are a state of confusion. Sao quý vị có thể từ cái không phân biệt giữa thiện với ác nên mà tới cái đó, tới cái cảnh giới mà không phân biệt thiện với ác rồi thì mới hiểu được là cái nhị nguyên là một cái trạng thái của cái vô minh, của cái giả. Okay? If you can get to see that duality, falseness, and confusion, and affliction, then you have a chance to get to know God. Lúc đó, khi quý vị thấy được cái nhị nguyên là một cái trạng thái vô minh của vô minh rồi, thì quý vị mới có thể có cái cơ hội tới được cái vô niệm. Is it clear? Ai thắc mắc gì không? Any questions? Oh, it's so clear to all of you. Yes, wow, this is it's so simple. Yeah, it's so easy, isn't it? No. 381. 381. Okay. Here's how you can summarize, classify into 3 major approachments, three major approaches. ba cái phương hướng. Okay. Number one, you have the false mind. Thứ nhất là có cái tâm hư giả. You know that everything is false. Biết rằng tất cả nhất thiết đều là giả, đều là hư giả. Okay? Everything you perceive through your sensors are false. Nói cách khác, tất cả những cái gì mà quý vị có thể thâu thập được từ cái giác quan nó đều là giả hết. Any problem with that? Có ai có vấn đề gì ở đây không? Everything is false. Everything.
father is false. My mother is false. Today's lunch is false. It's deep. It's deep. And you're not crazy. And you're not crazy yet. That's false. And it's false. It's off the screen. Tâm là cái tâm hư giả tất cả mọi cái này đây là sao? So it's a mistake we are here. Tất cả những giác quan nó có phẫu thuật đều là giả. Yes. Your mistakes are also false. Everything. Everything is false. Everything is false, including Elaine. Elaine is also false. Okay. Yesterday when I saw her, only she took herself seriously. I didn't take her seriously. You didn't notice it. Because I saw her as false. This is very important. You are not able to understand it yet. Again, let me stress to you. What I'm telling you is not something you can understand. You have to have faith in it. Cái này cái gì đấy, thầy đang giảng khi một cái vấn đề quý vị không thể nào hiểu được hết. Quý vị phải đặt niềm tin vào đó. I'm asking you for your faith, your trust, that eventually you cultivate, you continue cultivation path, you will see that everything is false. I dare you, I challenge you, until the end of time, until the end of time. You can come back to me. Excuse me. I will make a deal with you. If you're in your path of cultivation and you continue to make progress, and someday you find something that's not false, come to me. I will reimburse you. There's something else. Thầy cam đoan cái gì? Nếu như quý vị tới khi tận vị lai, từ ngày hôm nay tới tận vị lai, quý vị tu tiếp một tiến bộ, rồi quý vị một ngày nào đó khám phá có cái gì mà thực sự nó thật, thì quý vị tới đây, quý vị thầy sẽ hoàn thiện lại. Is it clear? Everything is false. And you need to have faith and you need to believe. Quý vị tin không có cái gì nó thật hết. Nothing is true. Nothing is true. That's scary. That's how confused you are. Quý vị mê muội rồi như vậy. It's insulting, I know. That's not what you want to hear. I don't care. Không có cái gì nữa thật hết. Khó tin như vậy. Thành phải đặt lòng tin. This is where faith comes in. You cannot comprehend, but you have faith that it is true. Quý vị không thể nào hiểu được, nhưng phải đặt lòng tin vào đó là sự thật. Yes, depressing, isn't it? I agree. I was depressed for a while too. Yes? Well, Mahayana is no thought, right? Yes, And that's why everything is false. that's right. Everything is false because it's constructed by thoughts. Right. And there is no thought in Mahayana. Câu hỏi rất là hay. Trong Đại Thừa thầy mới vừa giảng đó, là vô niệm. Tất cả cái gì mà có đó, nó do cái niệm sinh. Thành vì vậy, cái Đại Thừa, hiểu Đại Thừa là vô niệm, tức là tất cả những cái gì có niệm đều là giả. Yes? Anyone has any problems? Do you think they can have this kind of discussion? No one can. No one can will allow you to talk like this. Give you this kind of nonsense. Yes. Yes.
Okay? So, the summary is, first kind of mind is a false mind. Thứ nhất là quý vị biết là dạ, this requires your faith. Nhớ nhắc lại quý vị này, tâm quý vị phải đặt một tin là cái tâm hư giả, cái này là sao? Tin rằng tất cả mọi quý vị chưa hiểu được, nhưng mà khi quý vị thực sự hiểu rồi thì thấy tất cả đều là giả. If you truly understand, you see everything is false. So far so good. It requires faith. Có lòng tin thấy được. Okay. Number two, the dust mind. Cái gì ấy là cái trần tâm. You know that all dusts are false. Biết rằng tất cả những cái trần, bụi trần nó đều là giả hết. Dust are the six sense organs. Whatever you collect, for example, the sound. Six dust. The dust are the Buddhist term for the things your sense organs collect from. For example, it collects sound, it collects fragrance, it collects sight, forms. Okay? It collects taste, MSG. Okay? It collects touch. It's smooth, it's soft, it's rugged, it's okay. And then mind conceives of things, mental constructs. Those are called dusts. Six dusts: sound, form, Taste. smell, taste, objects of touch, and dharmas. Dharmas are mental constructs. Anything that the mind conceives of. All those are the six dusts. Okay? Is it clear? Six dusts. The dust mind says, the six dusts I perceive are false. Okay. What's the difference between number one and number two? Between the false mind and the dust mind? Cái sự khác biệt giữa cái tâm hư giả với tâm thứ nhất là tâm hư giả với cái tâm trần thứ nhì là sao? Ở chỗ nào? What is the difference? Anyone? The first one is the thoughts are coming from when you translate the dust you collect from six sensory, from conscious mind. Not quite. Okay, next. Which is false as well. Yes. Anyone? What's the difference? Could you say what 1 and 2 are again? Because we can't see it. Oh, there's nothing up Nothing's here? on there again. It keeps not going out again. Okay, now There it is. Is it up? Yeah. Yeah. It's not fixed. Okay, very good. So look closely and answer my question. What is a false mind? What's the difference between the false mind, number one, number two, the dust mind? What's the difference? False mind is everything, the dust mind or dust. Says it. Yes? 路径怎么样？怎么样？那个虚心跟诚信是有什么分别的？虚心是虚假的，对，那么诚意的时候，真心实意的，灰尘的尘，哦，那个字理解错了，灰尘的尘，诚心。就是怎么样？那诚心也是污染的，也是不清净的。差别就是有污染，那个虚假的就也可以说是有一点点不同，就是不用想。Okay. Here's why it's repeating itself for a reason. Cái này nhắc lại để có cái lý do nó không riêng rồi. The false mind, the
false mind, tâm mà giả đó, để nói là không có gì mà thật, gạt hết tất cả. It tells you get rid of everything. Don't believe everything. Don't believe anything. Nothing is real. Không có cái gì nó thật hết. Nothing is real whatsoever. Nothing whatsoever. Không có cái gì nó thật. Is that clear? Nothing. Absolutely nothing. It wipes out everything. Okay? And then number 2, dust mind says, in particular, especially when you use your sense organs and collect information and process information, everything you collect in, bring it inside and analyze it, collect it, is false. All the sense organs, whatever it brings in, is false. So it says here, do not be deluded by your 6 dusts that you collected. Don't be deluded. Okay, for example, this flower is a form that looks nice. But don't be deluded by it. It's false because it's not like this. It's gonna change tomorrow. It's gonna die in a few days. Don't be attached to this right now because it's not gonna last. What happens is your mind is attached to something you think to be long-lasting. It's not long-lasting. It's dying right now. It's evolving right now. Okay. If you attach to this right now, you are in trouble. You become afflicted. That's all you do. You're attaching to something that is false. Is it too much, Vashana? Is it too much? It's very difficult for the non-Buddhists. They say, so life is not real. My wife is not real. My children are not real. You better believe it. For you, yeah. You better believe it. Because your wife is dust. I mean, excuse me. Your wife is dust. 那老师，好像那个花，它开得很漂亮，我们就利用它斩断的时间，它漂亮的时间，我们欣赏它过后就完了，就不要执着它。那是好像我们人的生命来讲呢，我们呢也有那个灿烂的时候，啊，灿烂就是我们开心的时候，年轻的时候，有活力的时候。对。对，那么我们呢知道这些都是假的，不过我们还是要利用它，是个短暂的时间，对，好好的利用它。对对。那这样子的时候，过了以后呢，我们就不要执着，看透就不执着。对对。那个过去就没有对，所以不执着。Why do we repeat? Tại sao mình nhắc lại làm gì? Because it's to remind you not to attach to 6 dusts. Cái tâm mà tâm trần này chỉ nhắc lại cái gì là không nên chấp vào cái lực trần. Do not be attached to your house. Đừng có chấp vào cái nhà. Okay? Because you attach to your house is false. It's not real. Do not be attached to your apartment. Okay, it's not real. That's what your children cannot understand. They say, how can you let go of such a nice thing? Because it's false. Well, I'll tell them that. Yeah. Love it. They're gonna think you're crazy. Yeah. I've gone from nuts to crazy. Okay, but you understand? This is the false. The concept of the false means that don't be attached to it. Meaning that, for example, people say they scold you and say, I hate you. Is he asleep? I hate you. Okay? The children look at you and say, I hate you. You hurt. Your heart aches. It hurts so much when your own child look at you and say, I hate you.
right? You feel that way? Huh? You do, right? Yeah. You do. Why? You attach to the sound. The word "I hate you," that phrase, hurt you because you attach to it. The image. If your child looks at you and says, "I hate you," and you say, "Good. Good. Run away, boy. Run away from me, boy." Routine, you think, make sure you translate it for her. Amy, please translate it for her. Oh, yeah, okay. You speechless, I know. You speechless right now because this is so brutal. If your child looks at you and says, "I hate you, I hate you," okay? You say, "Oh, good for you, good for you. Don't be attached to me. Just run away from home." I know you love me. Okay? Because it shows you're not attached to the sound. Mình không có chấp vào cái âm thanh. Con nít mà nó học thì nó nói con thương mẹ, con thương cha, hay là con ghét mẹ, con ghét cha. Nghe thì ghét mà trái tâm mình nó ràng rời, mình nức nở, nức nó bể hết. Thì cái đó là mình bị chấp vào cái chữ thương, chữ ghét. Nhà ráng vậy chị. Why do I say that? Because I know from my experience has been that people change from love to hate to love instantaneously. Yeah. The opposites. Yeah. They flip constantly. Isn't it sad? It breaks my heart to say that. Tại sao như vậy? Là cái sự thật, tại vì cái thương ghét, con người cái tâm mình cái đổi hoài. Thành bất kỳ vì chấp là bất cứ và thương chấp vào cái ghét là chuyên môn bị phiền. Yes. That's not real love. It's new. The point is false, meaning that don't be attached to it. Okay? So if they love you, fine, enjoy the love. They hate you, fine. Okay? It's okay too. Don't be attached to it because they change your mind pretty soon as you realize how great you are. They love you again. Sound off like the water. That's all there is to it. Turn on Don't like be, the water. it's a temporary setback, I tell myself, for the last 20 years. Okay? Cái trần mà nó dạ, nó chỉ nói cái gì là không nên chấp vào cái lục trần. Cái gì không tập vào, đừng có chấp vào cái gì. Don't be attached to any of the six dusts. Don't be attached to the sound of praise. Don't be attached to the insult. Okay? In particular, do not be attached to the leg pain. Don't sit there and go like this and say, "Oh my God, how much longer?" That's why we ask you to cross your legs. Because you want to see how wimpy you are. Very quickly. Okay? Thì cái vị không chấp vào cái lời khen, cũng không chấp vào cái lời ghét. Rất là quan trọng. Giống như là nhất là không chấp vào cái chân nó đau. Cái đó nó giả. The pain is not real. The pain is false. Cái chân đau là nó giả. Everyone's laughing now. And the proof is in the pudding. Because as soon you wiggle, it's proof to yourself that you are not taking it as false. This is why the false dust mind comes in. Quý vị thấy không? Để cái chân mình nó nhúc đau một cái mình nhúc nhích là có nghĩa là cái tâm quý vị nó vẫn chưa thấy cái đau là nó giả. And Kim looks at me with this philosophical look. He said, "Of course, I always knew that." The pain is not real. The leg's not real either. The legs
yes, they're not real either. That computer is not real either. None of it's real. If Don't you get it? let me prove it to you. Quý vị tốt mấy người thì cặp quê thầy. Yeah, please. Nói cặp quê thầy. Mà thầy cứ Prove it to and us. see, she's making fun of me. Guess what? It's not real. Cái bài cặp quê thầy mà thầy cũng định bơ tại thầy coi nó có là giả. Cái lời cặp quê thầy là đồ giả. Let me prove to you. Nói cái vị nghe bằng thầy kiểm chứng với cái vị nghe. If you sit there and your legs are in pain, you say you are not real. It's not pain. It's the pain. I refute you. That one split second is no pain. Quý vị biết không? Sure, master. Chọn cho quê, cái chọn cho quê thầy quá. Thầy nói cái gì nghe nè, thầy dẫn chứng cái gì nghe nè. Ngồi đó mà chân nó đau, ngồi xếp bằng chân nó đau. Nhớ cái vị nói là cái dạ, cái chân dạ, cái đầu nó dạ là trong tích tắc đó. Chốc lát nó cái gì nó không thấy, còn thấy cái đau. Ai cũng cười khà. Cái gì cái chọc quê, tiếp tục chọc quê thầy đâu có ngại. You see, they're still making fun of me, but I'm not buying. It's not real. You're not buying it. Well, you're I'm not not getting buying us it. to buy I it. don't believe it. Because I know, I'm so sure I'm right. You're talking the wrong crowd right now. Tại thấy đó, quý vị cứ chọc quê thầy đi, nhưng mà thầy không sao, thầy tin là thầy đúng rồi, quý vị sai. Yes. Raise your hand. Have you experienced that before? Thưa thầy nào cũng đau trên thực tế. This guy is so bad. What did he He say? says- Please. He says when he does that, it doesn't hurt anymore. It just becomes numb. I'd like to get the numb. I'd like the numb. I'd like just the numb. I'll take it. Vậy, I find that. bác Tư Hường thấy khổ, dạy tụi nó, mình thành tâm mình dạy tụi nó da đuổi kiếp, đuổi kim các da. You see, this is what's wrong with the teaching. The students are finding all kinds, coming up with all kinds of ways to cheat you. Seriously, I'm telling you, give you a trick. All you have to do, okay? All you have to do is that the mind says, this pain is not real, it's not. Quý vị biết không? Khi mà quý vị cần tập á, quý vị nói là cái tâm mình, tập cái tâm mình nói là cái đau này là nó giảm. Trong một giây chốc lát đó, nó ngừng đau ngay lập tức. And then the pain becomes more intense. What did you just say to that? But it works! It does work! That's my proof. Couple seconds. And that's what happened to the receiver, by the way. Way of fasting. Tại vì because học trò thầy vậy, học trò đầu tiên thầy nói là con biết không, thầy chỉ có cái she complained to me that it hurts so much, your leg hurts so much. Lúc mà thầy dạy thiền thì đầu tiên á, cái bà trò đệ tử thầy nói thầy than phiền cái thầy chân nó đau dữ vậy, tại sao mà tu với cái pháp khác không có khổ. She said that I meditate for 20 years. I never had to struggle so much with leg pain, leg pain. Tôi đã tu hơn 20 năm rồi. Tôi chưa bao giờ thấy mình tu khổ sở, cái đau chân nó đau khổ sở nổi như vậy. So I said, I will teach you a way to handle the leg pain, to make it go away. Thầy nói tôi có một cách mà để giúp cho cô để mà chinh phục cái đau. I told her that Some lie. he said pain? What pain? He said, all you got? Thầy mới dạy đồ anh là đau hả? Đau cái gì? Đau lưỡi cho tôi coi. Okay? And she tried that. She was so happy. She said, wow, he finally relented and taught me a way to deal with my pain. Finally, after a year of practice. Thế xong thầy mới kể, thầy nói là thầy kể nó bây giờ đau cái gì? Mày đau người ta coi. Thì nó mừng quá, nó nói trời té ra học này được năm
khèo ông mới chỉ một cái chiêu mới là để chinh phục cái đau. So she went back and she meditated, and then and the following week she came to me with made a face and said it didn't work at all. As soon as I said, he said, all you got, the pain was so much more intense. làm thử như thầy nói lần sau báo cáo với thầy, nói một cái cái đầu nó đau hơn nhiều nữa. Okay? That's because she does not believe that the pain is not real. I forgot to teach her about, I skipped the one step, the pain is not real. I just say, give me more pain. Cái gì thấy không? Thầy dạy hơi trật tí là vì thầy dạy hơi quên cái phần thầy nói là thứ nhất là cái đau nó giả. Thầy con cứ nói là mày đau thêm cho tao coi, tại mày giả mà tao đâu có sợ đâu. Mà thầy quên dạy cái phần đầu cho nên khi nó đau thêm một cái nó sợ rồi. See that? Just made a small mistake. Yes. Everything's a mistake. So the dust mind says that don't be attached to all what your sensory organs are collecting. That's very important. Okay, this is very specific. This false mind here wipes out everything. It says nothing, but actually, the dust mind here says, especially the six dust, do not take them seriously. Okay. Cái hư tâm là nó nói tổng quát, còn cái trần tâm, cái bụi trần tâm cái gì đó nó nói rõ ràng hơn. Cái bụi trần đó không nên chấp vào cái gì đó, don't be attached, không được chấp gì cái bụi trần. Is it clear? Yes. And then if you get to there, because you find out that it doesn't work that way. Nói cách khác là khi một cái vị nói là cái vị theo lời dạy mình tin rằng cái tâm bụi, tâm trần tâm á, nó giả. If you really believe and listen to the teaching and follow the teaching, put them to execution, you tell yourself, you apply the dust mind to the things you perceive. Quý vị áp dụng cái trần tâm này với tất cả những cái lục trần cái vị thấu tập vào. Tôi nói thì quý vị nói cái đau là cái giả. Okay. Then what happens? The pain before becomes more intense. Quý vị nói như theo lời dạy, quay dùng cái trần tâm đó nói là cái đau cái chân này là đồ giả, thì tự động cái đau nó sẽ nặng hơn, nó đau hơn nữa. That's why you need to apply the Varja mind. Thì lúc đó quý vị phải áp dụng cái tâm kim cang. Cut off the pain. You cut off your attachment to the pain, your aversion to the pain. Thì lúc đó quý vị dùng cái tâm kim cang để chặt đứt cái chấp trước vào cái đầu. Is it clear? Here's what happens. Okay. Let me translate this for you. Để thầy dịch ra cho quý vị nghe. Okay. Number one, thứ nhất, the false mind, cái vị tâm, cái hư tâm. Okay. Number one, the false mind. He says, don't believe anything. Okay. So hóa ra cái tâm, cái hư tâm đó là đừng có tin cái gì hết. Don't be attached to anything. Is it clear? Okay, so he said, wow, this is wonderful, this is so profound. I'm so happy I found Mahayana, I found my Buddhism.
Okay? Okay? What? Hey. What is this? Huh? You're not listening. The nurse mind says, even if people are talking, it's not real. Don't be attached to it. Okay. Okay? You don't do anything. That's what I do. I look at all of you and you're not listening and you're daydreaming, you're sleeping, you're playing, you're talking to each other. I say, it's not real. I'm not attached to it. You just got after me, so it's not real. Okay? Cái trần tâm, quý vị thấy. So what happens, number one, you're so excited. Quý vị nghe cho rõ, cái này quan trọng nha. Number one, cái hư tâm cho quý vị thấy cái chiều sâu của Đạo Phật. You see how wonderful, how deep Mahayana is. Okay, you say, okay, I'm going to meditate. Rồi nghe, ví dụ, thiền. Okay? You cross your legs, as you told, an hour, for an hour, and the leg hurts so much. Cái ngồi tu thiền, bất cái người nó bị đau, thân nó bị đau. That's when you apply the dust mind. Okay? Nghe cho kỹ nè. Cái lời giải tiếp theo nói cái gì, nếu mà chân nó đau như là áp dụng cái trần tâm. You say that this pain is not real. Is that clear? I'm teaching you how to cope with, how to open your wisdom. Tôi đang dạy cái gì, thầy đang dạy cái gì, từng bước để mà chinh phục được cái sự hiểu lầm của mình, cái đêm muội của mình. Bước thứ nhì là cái gì, ngồi thiền, ngồi tu như vậy thì thấy cái người này ê ở, người nó khó chịu, thì mình nói là cái đau, cái khó chịu này nó giả. Is it clear? When your body, you experience bodily discomfort, bodily pain, or bodily rejection, bodily, or your mind says, I'm so bored. Oh my God, I hate this so much. And that's when you apply the dust mind. Đó mình mới nói là áp dụng cái trần tâm mình. You say, this pain, this boredom is not real. Don't be attached to it. Okay? So, for example, I give an example of the pain because it's very applicable for most of you. When the pain comes after you sit for 4 hours, okay, ngồi đến 4 giờ. Anyone still have pain after 4 hours? Ai ngồi 4 giờ vẫn đau không? 1, 2, 3. And the rest of them are not meditating, so that's why they're not raising their hands. Okay. Nhưng ngồi thiền đủ lâu nó sẽ đau. Thì mình dùng cái trần tâm nó, cái đau này nó giả. So when you meditate and the pain arises, you say this pain is not real. Okay? And guess what? It's still there. It's not going to go away. Cái tâm, cái vị dùng cái trần tâm mà nói là cái đau này nó không có thật, cái này nó hư giả. Không có nghĩa là cái đau nó biến mất đâu. Okay? It's real because the pain usually intensifies. Một khi một cái vị nói là cái đau này nó giả, là thường cái đau nó càng ngày nó càng đau thêm. Am I right? Raise your hand. That's when you apply the Varja mind. Lúc đó quý vị áp dụng cái tâm kim cang. He said, it's there, therefore I need to cut off my attachment, my aversion to pain. That's easier said than done. You attached To the aversion. to aversion. So you. The pain is real. What's worse is your aversion to pain that you need to let go. Something else I need to let go. Quý vị nghe không? Cái tâm kim cang này có nghĩa là quý vị nhận thấy, ý thức được rằng là mình chấp trước vào cái sợ đau, mình sợ đau, mình chặt cái sợ đau ra. Cái đau nó thật, bây giờ cái sợ đau nó làm cái đau nó hàng ngày thêm. The pain is real, but your aversion to pain makes it worse.
is convinced. No one buys into it. Không ai có vẻ thán phục về cái hay của cái pháp này. That's a hard concept. Yeah. Or what if you once found this to be successful, to look at the pain and just kind of be like, what is so bad about this? It's just a sensation. Just kind of try to see it as an abstract sensation. Like, why am I so averse to it? If it works for you, nothing wrong. You're still severing the attachment. Sever your attachment meaning you have to locate your attachment and cut it off. He said this attachment is nonsense. Why are you so wimpy? The teacher only asked you to do it for 1 hour and you're not even willing to do it for 1 hour? What kind of student are you? Is it my fault? If I asked you to meditate for an hour, you can't even do it? You expect miracles? I'm teaching you how to conquer your problems, how to become a better person, how to overcome your stupid problems. I'm giving you a way to do it, and you're not even willing to do it. Is it my fault? Sit there and take it! That's a Varja mind. Is it clear? You don't reason. You don't argue. You look at your attachment and say, how ridiculous are you? Just sit there and take it. Then you let go of your attachment. That's all there is to it. Don't talk, don't argue, don't reason. Just take it. Okay, we end the lecture right here because everyone is depressed. Thì người đây cái tâm thiên ca nó hay vậy sao? Là mình chắc mình không nhất định không theo nó. Cái gì nghĩ chứ coi, ông thầy ông dạy mình chỉ một cái phương pháp để mình mở trí huệ mình, để mình đắc được cái giải thoát, để mình đắc lạc, liễu khổ đắc lạc. Mà mình cứ ngồi mình cứ suy nghĩ, mình kiếm đủ cái lý do này, đủ lý do khác để không chịu làm. Đâu phải lỗi của ông thầy đâu. Biểu ngồi một tiếng ngồi, ngồi thiền tiếng ngồi với con, có thể này thương đau, con đau, không chịu nổi. Mỗi cái đau tí xíu là chịu nổi, làm sao mà giải quyết những vấn đề lớn nhất của cuộc đời cái gì nữa. I'm asking you, if you cannot even, you're not even willing to endure the discomfort and the pain and the boredom and the uncomfortable feelings for an hour, and you expect to be able to solve your lifelong problems, your bigger challenge in your life, forget it. Khi mình nghĩ chứ coi, những cái cuộc đời có nhiều cái khó khăn lớn lao hơn nhiều, mà biểu cái vị giúp cái vị dạy cái vị phương pháp để mà giải quyết những vấn đề đó, cái vị không chịu ngồi chịu đựng được 1 tiếng đồng hồ nữa, tu 1 tiếng đồng hồ nữa, thì cái vị sao mà có đủ cái sự trí huệ và kiên nhẫn để giải quyết vấn đề lớn lao của cuộc đời cái gì được. That's it. That's all you are. Cái gì chỉ như vậy thôi. Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không? All you have to do to sever the attachments. Nói cái gì rõ ràng hơn cái cách mà chặt những cái chấp trước của mình. Would you like to know how? Nên biết cách chặt chấp trước mình không?
Would you like to know how to sever your attachment? Would you like to? Ai muốn học cái đó không? Everyone nodding their heads, but I'm not sure that you really are sincere. Ai cũng gật đầu hết, ai cũng gật đầu nói là thầy dạy cho con cách mà chặt cái chấp trước của con đi. Để thầy nhìn cái vị không có người nào thành tâm hết. I'm not teaching you today. Oh, you're so bad. You're so bad. Are you sincere? You really sincerely want to learn? Muốn học không? Thực sự muốn học không? Do you want to? Yes. Yes. I'm not sure you really want to. That's true. Oh, making good for Do you. you really want to? I refer you to CCTV. Go there. They have a Buddha recitation week next month. Go there and learn. Quý vị muốn học cái cách phương pháp mà chặt cái chấp trước quý vị rất dễ. Quý vị giới thiệu quý vị đến thầy giới thiệu quý vị đi vào Bình Thành đi cái đó mà học. Từ tháng sau mà có cái Phật thất. Ask them, tell them I've been referred to you because I'm told that I can learn how to sever my attachment. Yes? You're not willing to wait. I can see from your faces here. No, Master. This is the atomic age. I demand instant gratification. In order for you to sever your attachment, this is what you do. You say, hello there, and you wait. You do nothing. You do nothing whatsoever after you sever your attachment. You don't wiggle. You don't go like this. You don't go like that. You don't make a grimace. You just take it and you wait. That's all you do. You wait. You say, there you are. I wait to die. You have to die. I will not die. You understand? You wait for them to die. This is my house. You are welcome here. You may come and harass me, but you cannot stay. Eventually you have to leave. That's a secret. Cái hiểu không? Muốn chặt cái chấp trước mình là cái gì? Chỉ nhận ra nó, nhận diện ra nó mày tới rồi. Rồi không làm gì. Hoàn toàn không làm gì, chỉ ngồi đợi thôi. You do nothing. That's how you sever your attachment. You do absolutely nothing. Không làm gì. Chỉ ngồi đợi. You only wait for it to leave. Ngồi đợi cho nó rời. Tại sao? Cái nhà này, cái thân này là thân của cái vị. Nó không có quyền ở đâu được. Trước sau nó phải đi. Any questions? You confuse people acting on your affliction. Người mà bị phiền não, người mê muội đang bị phiền não là cái phản ứng. You react to your affliction. Cái vị phản ứng lại cái phiền não của mình. It hurts here, so you move a little bit. You're reacting to it when you move. Khi mà chân nó đau, một cái vị nhúc nhích đó, là cái vị đang phản ứng nó. If you're comfortable, you go like this. You're reacting. Okay? You do nothing. You just wait. In order to sever your attachment, what you do is you resist the temptation to react to it. Muốn chặt cái
phiền não quý vị là quý vị tập ngăn lại phản ứng cái phiền não. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Easy, isn't it? Dễ quá ha. If you have the slightest reaction to your affliction, to your attachment, it'll come back. For sure. Nếu như quý vị có bất cứ một phản ứng nào, nhỏ đến chừng nào nữa, thì cái phiền não nó sẽ trở lại. No differently than you discovering there is free money growing on a tree. Không khác gì quý vị khám phá được cái có tiền nó đang mọc trên cây ấy. I'm willing to bet my life you will come back to it constantly, time and time again. Money keeps on growing on the tree, right? Nếu như quý vị biết là cái tiền nó mọc trên cây, thì quý vị thầy cam đoan chắc chắn quý vị sẽ trở lại là tới lượng tiền cái cây để nó mọc tiếp. Am I correct? You keep on coming back. Same thing. You have any kind of reaction, it will come back. In order for you to encourage to leave and not come back and bother you anymore, don't react to it. Quý vị muốn đuổi nó đi thì quý vị đừng có phản ứng gì. Nó phải đi. Any questions? That's how you sever your attachment. Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. All attachments are bad. Yes. It's no good attachment. Câu hỏi là những cái chấp trước, tất cả những chấp trước đều là xấu. Thầy nói đúng. Bất cứ chấp trước gì đều là xấu cả. Đều không tốt cả. Any other questions? And the foundation of these three minds, và cái nền tảng của ba cái tâm này, ba cái tâm như hư tâm, trần tâm và kim cang tâm là cái tâm của đại bi. Is a mind of great compassion. Okay? Cái tâm đại bi. The more compassionate you become, the easier it is for you to cultivate. Nói cách khác, quý vị càng ngày càng từ bi chừng nào thì càng sẽ tu chừng nào. I translated for you what that statement means. The more compassionate you become, the easier it is for you to cultivate. Questions? Any questions or comments? Ai kia thắc mắc gì không? So what is a Varja technology? Thành ra cái pháp kim cang là cái pháp gì? People hearing this Varja thing here.
Kim Cang là cái gì? It is to objective of the Varja technology is to sever. Cái mục tiêu, cái dùng của cái kim cang là để chặt đứt. Sever meaning no more connection. Chặt đứt có nghĩa là đoạn, nó không còn dính mình nữa. We now two separate entities. Đoạn có nghĩa là hai cái phần nó khác nhau. Is it clear? One or two separate entities? You sever. Now you make two. Okay? You leave the home life. That's a sever. I'm not looking at anyone in particular. You're so close. Is it after severance? You sever. So you see, the leaving home life is a dharma of severance. It's a Varja dharma by the way. It's really a Varja dharma. Thì mình nghe rõ ràng không? Cái người mà hiểu pháp Kim Cang là một người có thể đoạn một cách rất là tài tình. In other words, let me translate it for you. The people who understand the Varja technology are the people who can sever very effectively. Okay? Any questions? And number 2. It uses whatever means takes to sever. Cái gì pháp Kim Cang này là nó dùng tất cả những cái phương tiện nó có để mà chặt, để mà đổ. Whatever it takes. Whatever it takes to sever. To sever your attachment. Mình làm dùng bất cứ cái thủ đoạn nào để mà chặt cái chất đứt của mình, gọi là pháp Kim Cang. This is a superior technology. Cái pháp này là pháp nó rất là cao siêu. Tại sao như vậy? Because for example, giving me the question. If you say that I recite the Buddha's name, I specialize in Buddha's name technology. Nên quý vị nói là tôi chỉ tu cái pháp niệm Phật. Thì cái phương pháp nó còn thu pháp Kim Cang. And I will tell you that Dharma is interior to Varja technology. It's stuck on reciting the Buddha's name. Sometimes it's not a good thing. It's not very effective to recite the Buddha's name. Okay? Alright? Sometimes much easier to take a shotgun and shoot that guy in the head. So that it doesn't bother you anymore. Much quicker. Reciting the Buddha's name is not going to make it go away while I'm being violent. Okay. You see? It has no fixed dharma. Whatever it takes, whatever is the most effective way to deal with the attachment, to cut it off, you apply. No fixed dharma. It's wide open. You use a shotgun sometimes, you use a knife sometimes you use a cannon, sometimes you use an atomic bomb. Whatever it takes to sever, you use it. That's Varja. It's not attached to any format, any means. That's Varja. That's why it's terrifying. You don't know what you're going to do. Your enemies know how you're going to deal with them. Because no holds barred. Okay? That's why it's terrifying. The enemy is scared of Varja technology.
favorite and said, favorite is, I'm the Buddha recitation expert. He says, yeah. And then they know how he's going to attack them. But if the Varja guy says, whatever I have, I will destroy you. You don't want to mess with it. It's a lot more terrifying. Okay? A lot more effective. Okay? Cái điều đấy cái pháp thiên ca là một vô định pháp năng đoạn. Thiên ca thứ nhất là mình cố gắng đoạn trừ cái gì cái pháp vô định pháp thì dùng đủ mọi phương tiện để cắt. Okay. Here's the point about the Varja Dharma. There's nothing it cannot sever. Cái vì cái cách đặc biệt của pháp thiên ca này là không có cái gì mà nó không chặt được hết. There's nothing. I assure you that there's nothing cannot be severed by this Varja technology. Trong cái thế gian này không có cái gì mà nó không có thể đoạn được. Nó dễ sợ. This is why it's terrifying. You cannot find it. It's invincible. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? Is it taught? No, it isn't. It's real. Không phải nói cái này thiệt sự nó có. Varja really exists. That's why the Buddha teaches us about Varja. Cái kim cang là thực sự nó có, nhưng mà chỉ nói tưởng tượng không. Vì vậy Đức Phật mới dạy chúng ta cái pháp kim cang này. Because you need the Varja technology in order to sever your ignorance. Tại sao? Tại vì cần cái pháp kim cang này đổ một cái vô minh. Yes. Do we have to receive transmission of the Varja Dharma? We're teaching you about it. Câu hỏi là cần được truyền với học cái pháp kim cang hay nói cái gì đang được dạy cái pháp kim cang này. This sutra is about the Varja technology. Cái kinh kim cang là cái kinh đang truyền cái vị giảng cái về cái pháp kim cang này. I'm doing a lot more translation about technology, giving you more detail about technology. For example, I give you 3 minds. I give you the steps before in slide 380. Is to show you that actually it has a process you go through. That is Varja technology. Yes. But we can only use it if we're ready to. Would you say? You're learning how to use it. Here's what happens. You're not able to perfect the Varja technology yet. But if you use what you're learning so far, you're able to more effectively sever your attachments. It's a good question. The process is it's a refining process. The Varja becomes better and better as you improve. This is why our emphasis, the training program has always been progress, progress, progress. The more you progress, the better the Varja technology. Nha, câu hỏi đó là cái câu hỏi rất hay là
thầy trả lời rằng là cái quan trọng của phát kim cang này là quý vị áp dụng phương pháp này trong cái chúng ta giảng cái kinh này cho rất nhiều chi tiết về cách tu luyện pháp kim cang này. Khắp cả kinh rất nhiều cái chi tiết để giúp quý vị tu luyện pháp kim cang này. Không có nghĩa, tức có nghĩa rằng là khi mà quý vị tu trong quá trình tu quý vị càng ngày càng tu trình độ càng cao lên thì cái kỹ thuật kim cang càng ngày nó càng tinh vi hơn. Nhờ kỹ thuật kim cang này quý vị càng ngày càng chặt đứt nhiều cái phiền não, và càng ngày càng lên cao cái phiền não nó càng vi tế, nó càng khó chặt hơn, càng dùng cái kỹ thuật kim cang chặt hơn. Yes. Well, everything is false. But we live in a world and we have attachments. Some attachments I could foresee how this would be very useful now, immediately. And other attachments, I'm not going to get rid of yet. You know, I am married, I have a family. I wouldn't necessarily want to detach from my family. Or I'm close to my mother. I want to help my mother. Can I be close to my mother and help my mother and be a dutiful daughter and also detach or not be attached at the same time? I don't envy you. That's all I have to say. I'm not going to be a left-hand person. I'll say it straight out. And why not? It's not one of my choices this lifetime. And why not? I'm kidding. Leftward people don't want you, by the way. I'm kidding. Thank you very much. That makes it easier. Okay. It's very important for you to understand this. We're not telling you to cut off everything. That's wrong. That would be under the false impression you need to cut off everything. Okay. Cái gì đừng có hiểu lầm. Có người nói với thầy hỏi tôi có nhiều cái chấp trước qua này. Nếu mà hiện giờ tôi không thể nào tôi bỏ được mẹ tôi bỏ được chồng tôi, con tôi, gia đình tôi. Thì làm sao bây giờ? Thầy nói thầy quý vị đừng có hiểu lầm. Không ai bắt quý vị chặt hết tất cả. Okay. You have to decide which attachments you're gonna want to sever right now. Quý vị phải quyết định muốn bỏ cái chấp trước nào bây giờ. Okay? Usually you want to pick the attachments that are making you miserable right now. Work on them first. Quý vị nên chọn những cái chấp trước mà khiến quý vị khổ sở bây giờ. Chặt cái loại đó trước đi. That's all there is to it. You cannot sever all your attachments at once. You have to pick and choose. Mình không thể nào chặt hết tất cả chấp trước của mình, cái làm gì nữa. Mình phải chọn. Okay? Is it clear? You come to me and say, Master, I have all these problems. He's a problem, she's a problem, he's a problem, you're the biggest problem. Okay? Cultivation is a problem. I say, please, don't be stupid. Pick one. Then come to me. Don't tell me, Master, I have all these problems. If you don't even know how to pick one, I'm not going to talk to you. Okay? Tôi biết chọn, chứ đâu có nói, đừng nói với thầy là thầy ơi thầy, con có nhiều vấn đề với sợ, con có này, vấn đề này, ông này là vấn đề của con, bà này là vấn đề của con, thầy là vấn đề lớn nhất của con, you know, con vấn đề của con. Vừa phải thôi á.
Phải biết cái quyết định chọn cái gì. What is your goal in life? Mục tiêu quý vị trong đời là làm cái gì? Don't you know? You don't even know what you need to do in your life, what you want to do in your life. Don't bother me. Don't waste my time. You're confused about your goals, what you want to sever, attachment to sever. I can't help you. No one can help you. Pick the attachment one at a time and work on it. Okay? Chọn từng cái chấp trước mà chặt nó. Right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So I'm wondering if severing your attachment is a different thing from like ending a relationship. Like you can be in It's the same exact thing. Don't confuse him, man. Don't confuse him. Yes? So, okay, isn't it still possible to say relate to your husband or your mother or something but sever your attachment to the relationship? Are you kidding me? You want to have you want to have an egg, a cake and eat it too at the same time? Yes. Sure. It's not possible to sever the attachment. You cannot possibly sever all the attachments. You can't. Cái vì thực tế là cái vì không thể nào chặt hết tất cả những cái chấp trước của mình. Cái đó là không được. You only sever what you can. Chỉ chặt được cái gì mình làm được thôi. That's reality. Okay? Your Varja technology is not good enough to sever all the attachment. Cái sức quý vị đó, cái phát kim cang quý vị, cái chất kim cang quý vị nó chưa đủ để mà chặt hết tất cả các loại chất trước, chưa đủ. That's the reality. You are not able to sever all the attachment. Your Varja technology is not perfected yet. Kỹ thuật kim cang quý vị nó chưa đủ hỏa hầu để mà chặt hết tất cả, chưa đủ. You find out very quickly. You can't sever your attachment to your husband. That's impossible. It's the love of your life. Okay? Đâu có chặt được đâu. Đâu có chặt gì được đâu. Okay? You have to decide. Here's a secret behind it. You have to decide which one is making you the most miserable right now and cut it off. Cái gì dễ, cái gì tròn, cái gì mà làm cái gì khổ sở nhất, chặt nó ra. You know what's making you miserable. Cut it off. Don't deny it. Đừng có tự lừa dối mình. Okay? Does it make sense? If you choose not to cut off your whatever is making you miserable, it's your damn fault. No one else's. Don't come and cry wolf to me. Is it clear? No one is buying. No one buys it. Cái đường chọn của cá nhân mình chọn, mình có thể mình muốn đồ cái gì mà làm mình khổ sở nhất, chọn nó đồ. Okay. Cái đó nó đòi hỏi quý vị thường rất là thành thật với từ chính mình. Họ làm mình khổ, chấp trước làm mình khổ, thì mình phải công nhận nó chịu sự nó làm mình khổ, mình mới đòi được. Còn một nửa nói khổ, một nửa nói sướng, quý vị cách nào đó. Bởi vậy quý vị thấy không, cái thực tế của cuộc đời tu hành của chúng ta là phải gì, phải thành thật, nó dối được, không có đường gạt được. So what is a fundamental process of cultivation?
You have to be honest with yourself. You cannot fool yourself. You say, this is making me miserable. You can't say, he's making me happy, and he's making me very miserable. Doesn't work like that. One outweighs the other. Either happy or miserable outweighs the other. Okay? So I tell you to not react to sever your attachment. Thầy nói cái gì nghe này, nói cái chuyện chấp trước, nó chặt cái chấp trước. And what do I see? I see someone going like this. It's almost 2 hours. It's 2 hours and 10 minutes. Yes, I'm running over time. Yes, so it's true. I'm really pushing it. Okay, but you still reacting to your pain. Look at the same. Mình thầy công nhận thầy đã giảng hơn 2 tiếng đồng hồ rồi, thành chân quý vị nó đau hơn từng này. Để quý vị vẫn ngồi đó mà đập cái chân như vậy, gõ cái chân như vậy, quý vị nó phạm đến cái đau. Mình nói mày là giả. If I were you, I say you are false. I sit for another hour, ngồi tiếp 1 tiếng đồng hồ, không nhúc nhích. That's how tough you are. Okay. Any question? Ai thắc mắc gì không? You see, cultivation is very wonderful because you discovering things that people are afraid to confront. Cái người tu hành đó, có những cái hiểu biết, mình thắc mình thấy được tâm mình, tại mình dám nhìn những cái người khác không dám nhìn sao. You are not afraid to look at your own faults. Quý vị không có sợ nhìn được lỗi. Notice that. I started today's lecture by saying, look at your own faults. Don't look at others' faults. It is one of the most difficult things to do. Quý vị thấy không? Mình bắt đầu cái bài giảng ngày hôm nay và thầy nói là quý vị phải nên nhìn cái lỗi của mình. Cái chuyện đó nó rất là khó mà. Okay? You look at your faults. When you look at your faults and you see where your attachments are, khi quý vị nhìn cái lỗi của mình, quý vị thấy cái chấp trước mình ở đâu, then you pick and choose which attachment to sever. Thành mới chọn chấp trước nào chặt. Và thầy chỉ cái vị cách chặt này, I showed you today in summary how to sever your attachments. Spot them, recognize them as an attachment, meaning it's undesirable, and don't act on it. Nhận thức là nó là cái chấp trước, mình không muốn nó, mình không có phản ứng, là mình sẽ giết. That's how you kill. That's how you sever. Don't act on it. Đừng có làm. Đau kề, chồng chết. Đau chết bỏ. Thì nó mới hết đau. Lẹ. Okay? All right. We'll stop here unless you have any questions. No questions? Then we should do the transfers, rebirth transfers, and help Mr. Lin. If you have no questions, có ai thắc mắc gì thì chúng ta hồi hướng công đức để giúp bác lên hồn lò đắc vãng sanh nha.
page 38. Quý vị mở trang 38. Nam
Nam mô